Số người Việt du học tăng đều các năm, nhưng phần lớn chọn ở lại nước ngoài sau khi tốt nghiệp. Không dưới 60% là tiếp tục ở nước ngoài. Đi du học xong về nó hiếm lắm. Vì sao lại như vậy? Cái thu nhập ở đây nó rất là cao hơn rất là nhiều so với nếu mà mình đi về Sài Gòn mình làm. Thì cái thời gian mà nó hoàn vốn rõ ràng là ở Úc nó sẽ nhanh hơn. Sáu năm bám trụ ở nước ngoài sau khi học xong đại học, Thanh Xuân 32 tuổi, một học viên thạc sĩ ngành AI tại Úc, vẫn thấp thỏm tìm kiếm cơ hội để được định cư. Úc ngày càng siết visa, song Xuân và hầu hết bạn bè đều chung tư tưởng sẽ bám víu lấy cơ hội cuối cùng để được ở lại. Mình đang học bên Úc, mới nhập học tháng 3 vừa rồi. Khi mà tốt nghiệp ở Úc này thì chính phủ Úc có một cái loại visa cho mình thêm được 2 năm để ở lại làm việc. Mình muốn là mình ở lại Úc để làm lâu nhất có thể. Chừng nào mà visa không cho phép nữa rồi thì không còn sự lựa chọn nào khác nữa rồi thì về. Bạn bè mình thì hầu như ai đi du học thì cũng ở lại thôi. Cái trường hợp mà đi du học xong về nó hiếm lắm. Mà có về thì cũng là họ cũng ở lại vài năm đến hết visa rồi mà không còn sự lựa chọn nào khác rồi họ mới về. Mình sẽ không biết là cái chính sách định cư của Úc nó thay đổi lúc nào, cho nên là mình sẽ luôn luôn ở trong cái tâm trạng là thấp thỏm á, là mình có thể phải về nước bất kỳ lúc nào, khiến cho mình không yên tâm. Năm ngoái á, khi mà mình tìm hiểu cái chương trình này ở Úc á, thì cái ngành của mình visa đã được ở lại 4 năm cơ, nhưng mà khi mà mình qua họ lại thay đổi chính sách, cái thì từ 4 năm nó cắt xuống còn 2 năm. Tương tự, Minh Khoa 35 tuổi, vừa tốt nghiệp tiến sĩ tháng 8 tại Hàn Quốc cho biết, cơ hội tìm việc ở Hàn Quốc không tốt, thậm chí bị đối xử bất công vì là người nước ngoài. Khoa vẫn từ chối 2 công việc thu nhập hơn 40 triệu tại Việt Nam để ở lại. Tốt nghiệp đại học xong cái mình qua bên Hàn Quốc luôn. Từ năm 2015 mình học về kỹ thuật hóa học. Ở Hàn Quốc cái thu nhập nó không có phải như mình mong muốn. Thì có những các bạn Hàn Quốc cũng học tiến sĩ cũng được trả lương rất là thấp, nhưng mà vẫn là cao hơn so với cái sinh viên Việt Nam. Mình nghĩ là nếu như cùng một cái hiệu quả như nhau thì mình phải chênh nhau khoảng 20%, cũng dễ bị chửi hơn đó. Đi làm kiếm tiền thì cũng nhiều cái phân cực, cho nên mình chỉ làm tạm thời thôi. Còn ở bên vùng châu Âu hoặc là vùng Bắc Mỹ thì mình vẫn đang tìm. Ví dụ như Samsung họ kêu mình về, hoặc là Vin họ cũng định kêu mình. Thì ví dụ như Vin họ offer những vị trí từ khoảng từ 40 triệu cho đến 55 triệu. Nhưng mà nó kèm theo rất là nhiều cái yêu cầu mình phải rất khắt khe, nó không đáng để mình phải theo đuổi. Còn Samsung thì họ sẽ offer cho mình 30 đến 40 triệu. Nếu như mà mình làm ở châu Âu thì nó sẽ rơi vào khoảng chừng 70 cho đến 100 triệu một tháng. Mình muốn qua Mỹ, mình cũng đang xin. Mình cũng chưa rõ bây giờ, mình chỉ mới chập chững bước đây cho nên mà mình không biết rất khó khăn trắc trở là gì cả. Chỉ là mình thấy một số bạn đàn em của mình, cái thành tích của họ dở hơn mình mà họ vẫn đi được, cho nên mình nghĩ con đường mình đi qua nó không quá khó. Anh trai của mình là bạn bè của mình, cũng có một số người là đàn em của mình. Không dưới 60% là tiếp tục ở nước ngoài. Có một số người thì về giảng dạy, nhưng mà cũng ít lắm, mình chỉ biết có một người. Theo Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao, khoảng 70 đến 80% du học sinh ở lại nước ngoài sau khi tốt nghiệp. Đây là số du học tự túc, một phần theo các học bổng hợp tác nhưng không về như cam kết. Ghi nhận từ 12 địa phương vào năm 2022 cho thấy hơn 8.800 người du học nhưng chỉ khoảng hơn 1.000 người trở về. Năm 2023, số trở về là 543 người. Số người Việt du học tăng đều các năm bằng nhiều con đường, ước tính hiện trên 250.000 người. Tính riêng diện tự túc, mỗi năm tăng khoảng 10.000 người. Lý giải nguyên nhân một bộ phận du học sinh không quay trở lại Việt Nam sau khi tốt nghiệp. Theo nhà chức trách, do mức thu nhập cùng chính sách đãi ngộ ở nước ngoài tốt. Nhiều du học sinh cũng thừa nhận yếu tố chính là thu nhập cao. Thanh Xuân nói du học tự túc tốn kém nên chỉ ở nước ngoài làm việc mới mau hồi vốn và có dư cho tương lai. Qua Úc này thì là toàn bộ chi phí là mình tự chủ hết, tự lo hết. Mình học 18 tháng ha, thì tiền học hết 1 tỷ, tiền sinh hoạt hết 50 triệu một tháng đi. Cả hai vợ chồng mình đang ở đây. Đi học ở bên Úc nó đắt đỏ như vậy á. Cái tiền học phí thì nó sẽ tùy trường, nó tùy ngành nữa. Mình đi làm tới đây cũng được 7 năm rồi. Cái số năm kinh nghiệm hiện tại của mình nha, nếu mà bây giờ mình chuyển về Việt Nam á, cho là lương 60 triệu, mình thuê nhà, với lại nói chung là tiền ăn uống đủ hết kiểu, cho là hết 20 triệu đi, thì mình còn dư lại mỗi tháng 20 triệu, đúng không? Trong khi đó nếu như mà mình ở lại đây mình đi làm, chưa nói là sau khi mình tốt nghiệp ra nha, cái mức lương hiện tại mình đang đi làm á,
là mình đang ở cái mức đô Úc là 170 triệu rồi. Mình trừ ra cái tiền chi phí sinh hoạt của mình hết 50 triệu là mình còn dư lại tận 120 triệu mà. Thành ra là cái khoản mà mình tiết kiệm được á, nó nhiều hơn so với lúc mà mình còn ở Việt Nam. Và nếu mà nghĩ đến cái chuyện là mình đã bỏ ra 1 tỷ tiền đi học á, thì cái thời gian mà nó hoàn vốn rõ ràng là ở Úc nó sẽ nhanh hơn. Tại vì ở Úc bây giờ mình chỉ cần đi làm 1 năm đến 1 năm rưỡi là mình hoàn cái vốn đó rồi. Trong khi nếu về Sài Gòn á, thì cái con số đó nó lên tới tận 5-6 năm lận. Văn hóa làm việc tại nước ngoài, cụ thể là phương Tây, không gò bó như ở Việt Nam, khiến những du học sinh như Thanh Xuân cảm thấy dễ thở hơn. Văn hóa làm việc ở bên này nó rất là kiểu chill á, mọi người rất là tận hưởng, không có cái kiểu là làm bán sống bán chết á. Tại vì công việc đối với họ chỉ là một cái công việc thôi, công ty yêu cầu làm bao nhiêu là làm bấy nhiêu thôi, không có cái chuyện là ở lại làm. Họ không có mong đợi là mình phải ở lại làm đến khuya. Sếp thì cũng chả bao giờ mà gọi điện cho mình ngoài giờ làm việc cả. Đấy thì nó dễ chịu hơn, tại vì mình làm ở công ty đúng 8 tiếng thôi, sau 8 tiếng đó là thời gian là hoàn toàn của mình muốn làm gì mình làm, mình không cần phải lo suy nghĩ đến công việc nữa. Ở Việt Nam thì mình thấy tùy á, kiểu họ coi cái chuyện gọi điện cho mình và bảo mình làm việc sau giờ làm việc là cái chuyện bình thường á. Còn tại Đức, Trang Phạm cũng quyết định coi đây là quê hương thứ hai để lập nghiệp, khi Đức cho phép một người có 2 quốc tịch. Nhiều nước và vùng lãnh thổ khác cũng nới quy định visa, nhập cư để giữ chân nhân tài. Em đang ở Đức, người ta đang rất là cần những cái lao động có trình độ. Khi mà mình đã đi học đại học thì mình có rất là nhiều cơ hội để làm việc, người ta cũng tạo nhiều cơ hội cho mình làm việc, dễ dàng hơn cho việc mà mình đi làm visa, đi làm thường trú. Như nước Đức vừa rồi thì là đã cho người nước ngoài được có 2 quốc tịch, lao động chất lượng cao thì mình có thể đón bố mẹ sang ở cùng. Đương nhiên là mình là người Việt Nam, mình vẫn yêu đất nước Việt Nam, nhưng mà có một cái quốc tịch nữa rồi thì đương nhiên đấy là lợi thế cho con cái của mình, gia đình của mình rồi. Mà ở đây người chồng cũng có thể xin nghỉ thai sản để ở nhà chăm con, thay vợ. Đó cũng là một cái rất là lợi thế. Cái cơ hội định cư của em thì nó khá rõ ràng rồi ạ. Những người như Xuân, Trang bị thuyết phục bởi mức đãi ngộ hậu hĩnh đi kèm điều kiện làm việc, sinh sống thoải mái. Do tình trạng thiếu nguồn lực trẻ, nhiều nước đang thu hút nhân tài thông qua chính sách và chiến lược cấp quốc gia. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, Hiệu phó Trường Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội, đây là một trong những nguyên nhân cốt yếu khiến những du học sinh Việt ưu tiên tìm kiếm cơ hội ở thị trường lao động quốc tế. Thì bây giờ rất nhiều quốc gia có những cái chính sách để mà săn đầu người, tìm kiếm nhân tài từ các nước khác. Ví dụ như ngay kể cả Singapore hay là một số các cái quốc gia mà thậm chí phát triển rồi, bây giờ cái dân số của họ nói thực sự là dân số trẻ nó không đủ để mà phát triển đất nước, cái tỷ lệ sinh của họ nó giảm xuống. Thế bây giờ họ phải đi tìm nhân tài từ những cái quốc gia khác. Họ có thể là cung cấp cái mức đãi ngộ cao này, lương này, bảo hiểm này, phúc lợi này, trợ cấp xã hội này. Thậm chí như là Singapore nó còn hẳn một cái chiến lược quốc gia, ví dụ như là chương trình cá 7 màu thành cá voi ấy, để cấp học bổng cho những cái sinh viên quốc tế xuất sắc, rồi yêu cầu phải ở lại làm việc bao nhiêu năm sau khi tốt nghiệp ấy. Thế xong đến khi mà ông làm việc, ông quen với môi trường đấy rồi, ông quen cái lương đấy rồi, ông quen phong cách đấy rồi, ông không đi được. Trung Quốc thì có gọi là Thousand Talent Plan, cái chương trình mà kiểu thu hút nhân tài, cơ sở vật chất làm việc chả khác gì cái nước sở tại mà thậm chí còn hiện đại hơn. Rồi họ còn hỗ trợ cả cái hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo cho những người trẻ. Tức là ông có tài, ông về một phát là ông có thể được hỗ trợ khởi nghiệp luôn. Có các loại chính sách về giảm thuế, tài trợ cho các dự án khởi nghiệp cho những cái du học sinh trở về. Việt Nam cũng đã có rất nhiều những cái chương trình mình đã nói về thu hút nhân tài nhé. Nhưng mà mình không cạnh tranh nổi với cả các cái nước. Ngoài ra, theo ông Nam, văn hóa làm việc thiếu cởi mở ở nhiều doanh nghiệp khiến những nhân tài trẻ không mặn mà. Họ rất là không thích cái mà người ta gọi là hành chính của Việt Nam ấy. Họ rất sợ. Trong mắt các bạn Gen Z và Gen Alpha, kể cả những người tài năng ấy, thì mấy cái ông chủ của Việt Nam ấy là những người khó thay đổi, chậm chạp, lề mề, không tôn trọng sự đa dạng, không thích nghi, lúc nào cũng chỉ quy tắc, nguyên tắc, mặc dầu là những nguyên tắc đấy nó cổ lỗ sĩ từ lâu rồi, nó chả phù hợp với chuyển đổi số, nhưng mà ông ấy cứ gọi là không chịu thay đổi. Và chính vì vậy cho nên bây giờ nó sẽ dẫn đến là có rất nhiều các yếu tố mình gọi là chảy máu chất xám, hoặc là nó di động chất xám. Đó cũng là một trong những nguyên nhân chính Minh Khoa từ chối quay trở về. Nếu như mình làm những thứ mà bắt đầu nó có dính đến thủ tục giấy tờ thì thủ tục hành chính nó cơ cấu nó không có rõ ràng. Tức là ví dụ như mình làm bên năng lượng đó, mình nhớ là khi mình xin làm một cái chủ nhiệm đề tài là mình sẽ bị từ chối ngay lập tức, bởi vì họ trả lời là không đúng quy trình.
nhưng mà quy trình là thế nào thì là họ lại không có gợi ý hay là hướng dẫn gì hết, nó rất là mù mờ. Thấy là về Việt Nam cái đấy quốc kiên của mình không tốt, mình cấm du không được cho nên mình phải ở lại thôi, mình không có mối quan hệ cho nên mình biết là không phát triển nổi. Thì ở Việt Nam thì những gì họ học đem về nó không tương xứng với những gì họ được trả, cho nên họ thấy nó không đáng để trở về. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam cho rằng Việt Nam gánh thiệt hại lớn cả về kinh tế và thương hiệu quốc gia khi một bộ phận tinh hoa không quay về nước sau thời gian du học. Ông cho rằng cần nghiên cứu giải pháp tổng thể để thu hút du học sinh về nước. Chúng ta cũng cần phải thực sự là đầu tư vào các cái trung tâm nghiên cứu công nghệ cao để tạo ra những cái môi trường làm việc mà thậm chí là thu hút được cả những cái học giả quốc tế đến. Phải tạo điều kiện rất nhiều để cho những cái người trẻ với những cái ý tưởng, những cái mong muốn hừng hực quay về Việt Nam là phải được tham gia các cái chương trình khởi nghiệp sáng tạo, thậm chí được hỗ trợ về mặt chính sách, rồi thuế, rồi tài trợ vốn, nó phải tốt hơn khi họ ở lại nước ngoài. Và cũng phải thay đổi cái văn hóa doanh nghiệp của mình, cũng phải ở trong một cái môi trường được tự do, sáng tạo và thoải mái chứ. Chứ còn nếu mà ví dụ Việt Nam mình coi như là thằng thông minh thì nó tiêu diệt ấy, thì nói thật sự là họ về một tí rồi họ lại phải đi thôi, họ không sống nổi. Thậm chí là mình phải thiết lập tất cả các cái hợp tác quốc tế để cung cấp cơ hội việc làm cho người Việt, làm việc cho dự án chính phủ của người Việt tại các quốc gia khác. Tức là ví dụ như ông sang bên đấy, ông là du học sinh, ông xuất sắc, thì mình phải có lời mời làm việc luôn ở chỗ đấy mà làm việc cho Việt Nam, cơ quan đại diện Việt Nam. Bà Phan Thị Minh Giang, Phó Cục trưởng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao cho rằng cần giải pháp toàn diện, ngoài đãi ngộ còn có thêm cải cách đột phá. Việt Nam cũng cần biến thách thức thành thời cơ khi hiện nay đã hình thành quan niệm mới về tính di động chất xám. Người di cư vẫn có thể đóng góp cho đất nước bằng nhiều cách.